Ôn Vãn, Âu Thành Sơn. Alo 120, chúng tôi rất cần một xe cứu thương ở đây. Cô gái, tôi khuyên cô đừng xen vào. Cẩn thận, đây là lừa đảo đấy. Đúng vậy, cô gái trên bản tin cách đây không lâu bị oan đến mức tự kết liễu rồi đấy. Cái này, sao có thể cứu người như thế được? Mẹ, con danh đáng ghét, ở nhà sắp lật tung trời rồi. Còn mày thì hay rồi, suốt ngày suốt đêm chỉ biết ở ngoài lêu lổng. Mau cút về nhà cho tao, con. Âu Nhã Văn, bố. Bố ơi, cuối cùng bố cũng tỉnh rồi. Làm con và Nhã Chi sợ khiếp. Trình Nhã Chi, Nhã Văn, bố hình như nhìn thấy Vãn Vãn rồi. Bố nói gì vậy? Vãn Vãn, chẳng phải đã. Đó chắc chắn là Vãn Vãn của chúng ta. Bố sẽ không nhìn nhầm đâu. Chính là cô gái đã cứu bố hôm nay. Con mau đi tìm cho bố. Vâng, con biết rồi. Con gọi điện cho Âu Thần nhé. Alo, Âu Thần, bên ông nội xảy ra chút chuyện. Con điều tra xem người cứu ông ấy là ai. Đúng rồi, tiện thể con xem luôn, trên vai có vết bớt không nhé. Được. Nhã Văn, Nhã Chi, yên tâm đi. Nếu đúng là con gái chúng ta, anh và Âu Thần nhất định sẽ tìm con bé về. Kẻ phụ nghĩa, bạc bẽo, Triệu Minh Lan, người nhà họ Phó. Ôn Sở Sở, đã ép chị mày thành ra thế này rồi, mày còn có tâm trạng ở ngoài lang thang sao? Mẹ, con tiện nhân Ôn Vãn này, nó chính là chỉ mong con gả cho cái tên tàn phế đó. Con không có. Đừng sợ nhé, mẹ thay con dạy dỗ nó. Người đâu? Ban đầu là các người muốn liên hôn với nhà họ Phó mà. Bây giờ hối hận rồi. Tôi biết làm sao đây. Tốt lắm. Nhà họ Ôn chúng ta nuôi mày ăn ngon mặc đẹp lớn chừng này, ngược lại nuôi ra một con sói vô ơn. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Đem ra pháp ra đây. Ăn ngon mặc đẹp hay lắm. Đồ tạp chủng nhỏ, mày dám trốn ở đây sao? Tiện nhân, nhà chúng ta tốt bụng nhận nuôi mày, mày còn gì không hài lòng nữa? Mẹ, con có cách rồi. Cách gì? Dù sao nhà họ Phó cũng chưa từng thấy mặt con chồng thế nào. Chi bằng cứ đưa con tiện nhân này sang đó đi, thay con gả cho cái tên Phó Cảnh Đình đó. Một tên què, một đứa mồ côi, xứng đôi vừa lứa đấy chứ. Đây đúng là một cách hay. Tôi khuyên cô tốt nhất nên ngoan ngoãn gả sang đó cho tôi, đừng giở cho gì. Cô đừng quên, tín vật của cô vẫn còn trong tay tôi đấy. Nếu cô dám không nghe lời, đời này đừng hòng gặp được cha mẹ ruột của cô. Ai cũng nói Phó Cảnh Đình ở Giang Thành một tay che trời. Nếu tôi sống hòa thuận với anh ấy, biết đâu có thể cầu xin anh ấy giúp tôi điều tra ra thân phận của cha mẹ ruột. Cô chính là Ôn Sở Sở. Nhà họ Ôn vậy mà lại nỡ đem cô đưa tới đây. Cẩn thận, tôi không cần giúp đỡ. Cút đi. Phụ nữ đều như nhau, đi rồi càng tốt.
Không phải bảo cô cút đi sao? Quay lại làm gì? Đây là nhà họ Phó. Tôi là vợ của anh. Tôi có thể đi đâu? Cô. Được rồi. Gả cho kẻ tàn phế như tôi. Cô cũng rất không cam lòng đúng không? Chưa nói đến việc anh là Phó Tổng, quyền lực ngút trời. Tôi gả cho anh đã là trèo cao rồi. Huống chi, theo tôi thấy chân của anh có cơ hội lành lại. Tại sao tôi lại không cam lòng chứ? Lành lại. Bác sĩ hàng đầu cả nước đều khẳng định chân của tôi không thể hồi phục. Cô lấy đâu ra sự lạc quan đó? Trước đây tôi theo học một lão tiên sinh, học đông y một thời gian. Không phải chưa từng tiếp xúc với những ca bệnh như của anh cho tôi thử xem sao. Ôn Sở Sở. Cô thôi đi. Chân của tôi không chữa khỏi được đâu. Anh còn chưa thử, sao biết không được? Huống chi anh có tệ hơn nữa thì còn tệ hơn bây giờ được sao? Nếu cô chữa mà lại không chữa khỏi, đợi bà nội trách tội, tôi sẽ không nói một lời nào giúp cô đâu. Biết rồi. Buổi châm cứu hôm nay đã kết thúc rồi. Cảm thấy thế nào? Tôi cảm thấy chân của tôi dường như có chút sức lực rồi. Chúng ta mới điều trị có mấy ngày, anh đã có cảm giác rồi. Vậy điều này chứng tỏ phương pháp này có hiệu quả. Lát nữa tôi xuống sắc thuốc cho anh. Anh không được phép lại như hôm qua tìm cớ không chịu uống thuốc nữa. Không có, đúng. Anh không có. Là tôi thổi thuốc chưa đủ nguội, làm bỏng Phó Tổng của chúng ta rồi. Ôn Sở Sở. Phó Tổng, tôi. Anh nghỉ ngơi trước đi, tôi xuống sắc thuốc cho anh. Phó Cảnh Hành. Chị phải nói nhỏ thôi, nếu gọi người đến thì không hay đâu. Chị dâu, chị nói xem chị theo cái tên phế vật như anh tôi có gì tốt chứ? Chi bằng theo tôi này. Những gì anh ta có thể cho, tôi đều có thể cho. Những gì anh ta không thể cho chị, buông. Tam thiếu gia anh. Đồ tiện nhân, cô dám câu dẫn tôi. Cảnh Hành, nửa đêm nửa hôm thế này có chuyện gì vậy? Bà nội, con tiện nhân này lại dám trên cơ thể của anh cả không tốt. Nửa đêm nửa hôm ăn mặc thế này chạy đến câu dẫn con. Ôn Sở Sở, cô thân là vợ của Cảnh Đình, lại dám làm ra chuyện vô liêm sỉ như vậy. Con không có. Là Phó Cảnh Hành anh ta có ý đồ bất chính. Đồ hạ tiện. Trước mặt bà nội con dám nói dối. Tôi có ý đồ bất chính với cô. Rõ ràng là cô muốn câu dẫn tôi không thành, lại còn muốn vu oan cho tôi. Cô tự nhìn lại xem, cô là thân phận gì? Tôi là thân phận gì? Phó Cảnh Hành. Anh vô liêm sỉ, còn dám cãi cố. Loại người không biết liêm sỉ như cô thì nên lột sạch quần áo ném ra ngoài, cho tất cả mọi người xem cô đê tiện đến mức nào. Cảnh Hành nói đúng. Người đâu? Lột hết những thứ thuộc về Phó gia chúng ta, trên người cô ta ra hết cho tôi. Phó gia chúng ta không nuôi nổi loại người không đứng đắn như cô. Cút về Ôn ra đi. Bà nội, con cầu xin bà tin con. Con thật sự không câu dẫn Phó Cảnh Hành. Con cầu xin bà đừng đưa con về Ôn ra. Cô còn dám chối cãi. Được lắm, trước khi trả cô về đó, để tôi thay Ôn ra dạy cho cô biết thế nào là liêm sỉ. Người đâu? Mang gia pháp lên.
Dừng tay. Cảnh Đình. Chân của con. Cái gì? Sao lại thế này? Cảnh Đình. Chân của anh khỏi rồi. Bà nội, nửa đêm nửa hôm thế này, Sở Sở đã làm sai chuyện gì mà phải đối xử với cô ấy như vậy? Anh cả, Ôn Sở Sở con tiện nhân này, lúc đêm khuya thanh vắng lại câu dẫn tôi. Cảnh Đình, chân của con lại khỏi rồi. Tốt quá rồi, đúng là cháu trai ngoan của bà nội. Cái con tiện nhân này lại dám lén lút câu dẫn Cảnh Hành sau lưng con. Thật là tội không thể tha. Con đừng lo nữa, bà nội sẽ tìm cho con một người tốt hơn. Bà nội, bà đừng vội. Ý cậu là Sở Sở đã quyến rũ cậu? Tôi đương nhiên rồi. Vậy chúng ta xem camera giám sát đi, xem rốt cuộc là chuyện gì. Cái gì? Anh lắp camera giám sát? Tránh ra. Buông tôi ra. Bà nội, không phải cháu, Phó Cảnh Hành. Cậu thèm muốn chị dâu. Đảo ngược trắng đen. Phó gia e rằng không dung nạp được cậu nữa rồi. Người đâu? Kéo nó ra ngoài cho tôi. Cảnh Đình, Cảnh Hành cũng chỉ là nhất thời hồ đồ. Vì chuyện nhỏ này mà đuổi nó ra khỏi Phó thị, cũng quá đáng rồi. Ta thấy thế này đi, chỉ cần tiền tiêu vặt tháng này của nó dừng lại, phạt nhẹ để răn đe. Bà nội, Cảnh Đình đều là anh em trong nhà, vì một người phụ nữ mà làm tổn thương hòa khí, không đáng. Được, bà nội, nể mặt bà, cháu đồng ý với bà, không đuổi cậu ta ra khỏi Phó thị, nhưng cậu ta đã động vào Sở Sở. Món nợ này cháu nhất định phải tính. Phó Cảnh Đình, tôi là em trai anh mà. Anh vậy mà vì một người phụ nữ muốn đánh tôi. Chỉnh lại một chút, chỉ là em họ. Bác cả sức khỏe vẫn tốt, chắc là họ đánh anh mất mạng. Bác cả cũng rất nhanh lại sinh được một đứa nữa. Kéo đi. Phó Cảnh Đình, anh cái đồ. Bà nội, trời cũng không còn sớm nữa, cháu bảo Tần Giật đưa bà về. Cảm ơn anh đã cứu tôi. Còn nữa, chúc mừng anh, chân của anh đã khỏi rồi. Còn phải cảm ơn Phó phu nhân đã giúp anh chữa chân nữa chứ. Nụ hôn này coi như là quà cảm ơn cho em. Phó phu nhân, có muốn hôn lại một cái không? Tôi không muốn. Có đi có lại mới toại lòng nhau. Là chồng của cô, chỉ có thể giúp cô trả lại thôi. Lưu manh. Ôn Vãn, cái đồ tiện nhân không biết xấu hổ nhà mày, cút ra đây cho tao. Bên ngoài có ai vậy? Phó tổng, hình như có người đang tìm Ôn Vãn. Ôn Vãn, ra xem rốt cuộc là chuyện gì. Vâng. Các người là ai? Sao có thể tự tiện xông vào Phó gia như vậy? Mắt của cô mù rồi sao? Ta mới là nữ chủ nhân ở đây. Nữ chủ nhân? Sao tôi không biết? Nhà chúng tôi còn có một vị nữ chủ nhân khác. Cảnh Đình, em mới là người sẽ gả cho anh Ôn Sở Sở đây. Người phụ nữ này, cô ta rõ ràng là đồ giả mạo. Vậy thì vợ của tôi là? Con danh thối tha, sao còn không mau nói cho Phó tổng biết thân phận thật sự của cô? Tôi là Ôn Vãn. Cái gì? Cô không phải Ôn Sở Sở. Hèn gì hành vi lại không đứng đắn như vậy. Hóa ra là đồ giả mạo. Bà nội, Ôn Vãn người này tâm địa thật độc ác. Cô ta bỏ thuốc tôi vào ngày tân hôn của con, hại con ở cửa từ, đi một vòng chưa nói, còn suýt mất mạng. Bà phải làm chủ cho con đấy. Bà nội, mọi chuyện không phải như vậy đâu. Đồ không có lương tâm nhà cô còn mặt mũi mà chối cãi. Nuôi cô lớn chừng này, cô báo đáp chúng tôi như thế đấy. Cái độ lòng lang dạ sói này. Người đâu?
Ném cô ta ra ngoài cho tôi. Cô ta nhất định phải ly hôn với Cảnh Đình. Tôi xem ai dám. Lui xuống. Cảnh Đình, còn xót xa cho một con hồ ly tinh như thế này làm gì? Cô ta ngay cả chị gái ruột của mình cũng hãm hại, chuyện gả thay cũng làm được. Loại phụ nữ tâm địa độc ác này, tham hư vinh, ở lại chỉ biết hãm hại nhà họ Phó chúng ta. Cảnh Đình, bà nội, con thật sự là bị ép buộc thay thế chị gái gả tới đây. Con có bằng chứng, con đi lấy cho bà xem. Bằng chứng gì chứ? Tôi thấy cô chính là muốn chạy trốn. Còn tiện nhân, cô còn muốn chạy. Vãn Vãn, Vãn Vãn, tỉnh dậy. Tôi căn bản không dùng bao nhiêu sức. Con tiện nhân này cũng quá giỏi giả vờ. Tôi sẽ tính sổ với bà rõ ràng. Bà tốt nhất nên cầu nguyện cho Vãn Vãn. Cảnh Đình, em mới là vị hôn thê của anh. Cháu gái ngoan, đừng sợ, bà nội làm chủ cho con. Ôn Vãn cái con hổ ly tinh này không xứng bước vào cửa nhà họ Phó. Cháu cảm ơn bà nội. Con tiện nhân đừng giả vờ nữa. Phó Cảnh Đình lại không có ở đây. Cô giả vờ giả vịt diễn cho ai xem đấy? Sao tôi lại ở bệnh viện? Các người đến làm gì? Chúng tôi không đến thì ai đến chứ? Cảnh Đình sao? Cô mơ mộng hão huyền gì đấy? Cảnh Đình là vì cô là vợ anh ấy nên mới đối xử tốt với cô. Bây giờ cô còn là vợ anh ấy sao? Đúng vậy. Sở Sở nhà chúng tôi mới là người danh chính ngôn thuận làm thiếu phu nhân nhà họ Phó. Nếu cô biết điều một chút thì mau cút ra khỏi nhà họ Phó cho tôi. Chẳng lẽ Phó Cảnh Đình đối xử tốt với tôi thật sự chỉ vì tôi là vợ trên danh nghĩa của anh ấy sao? Vậy cũng không đến lượt hai người các người nói. Một người đẩy tôi xuống lầu, một người ép tôi gả thay, thì có gì hay ho chứ? Ép cô gả thay, có ai tin không? Họ có lẽ sẽ không tin tôi, nhưng họ sẽ không thể không tin bằng chứng. Bằng chứng? Bằng chứng gì? Con nha đầu đáng ghét này, chẳng lẽ là quay phim rồi? Điện thoại đâu? Đưa điện thoại cho tôi. Ôn Vãn, tôi cho cô cơ hội cuối cùng, giao bằng chứng ra đây. Nếu không, đừng trách tôi không khách sáo với cô. Ôn Sở Sở, buông, buông ra. Ôn Vãn cô. Vãn Vãn, cho dù cô có đánh tôi cũng không thể nói dối thay cô chuyện này. Con gái đáng thương của tôi ơi. Chuyện gì thế này? Bà thông gia ơi, bà phải làm chủ cho Sở Sở nhà chúng tôi mới được. Ôn Vãn, cô lại làm chuyện tốt gì nữa rồi? Ôn Sở Sở, cô làm gì ở đây? Cảnh Đình, em thật lòng đến thăm Vãn Vãn, nhưng mà cô ấy vì muốn ép em che giấu chuyện gả thay cho cô ấy đã động tay đánh em. Cô nói bậy, rõ ràng vừa nãy là cô hại tôi trước. Vãn Vãn, cho dù cô có ghét tôi đến mấy, cô cũng không thể vu oan cho tôi như vậy chứ. Ôn Vãn, cô vì vinh hoa phú quý bất chấp tình thân. Vừa hay lần trước cô cố ý ngã cầu thang đã trốn thoát, bây giờ cô tỉnh rồi. Món nợ này chi bằng tính toán rõ ràng một thể. Món nợ này quả thực nên tính toán cho kỹ rồi. Cảnh Đình nói đúng, chính là phải dạy dỗ cho kỹ. Còn tiện nhân này, nếu không thì hôm nay nó dám đẩy người, ngày mai sẽ lấy mạng người. Đúng vậy đó Cảnh Đình, anh xem Vãn Vãn kìa, cô ấy đẩy em một cái mạnh lắm. Cánh tay em bị thương rồi. Tôi không có. Những lời tôi nói với bà ở Phó gia đều quên hết rồi sao? Cảnh Đình, cậu có ý gì vậy? Bà đẩy Vãn Vãn xuống lầu, không nên xin lỗi sao? Tôi xin lỗi cô ta. Cô ta là cái thá gì? Cô ấy là vợ đường đường chính chính của tôi. Bà nói cô ấy là cái thá gì? Nhưng mà Cảnh Đình, cô ta chỉ là hàng giả thôi mà. Em mới là người, đủ rồi, tôi không hề hứng thú với lời biện hộ của cô. Vãn Vãn mới là người vợ duy nhất của tôi. Động tay làm cô ấy bị thương, nếu không muốn Ôn gia gặp xui xẻo thì mau chóng xin lỗi Vãn Vãn đi. Vãn Vãn, là mẹ ra tay nặng rồi, đừng chấp nhặt với mẹ.
Cảnh Đình, con cũng thật là... Bà, đây là chuyện giữa vợ chồng chúng con. Bà về trước đi. Em đã bất tỉnh quá lâu rồi. Không uống nước, không tốt cho cổ họng của em. Lúc nãy, cảm ơn anh. Em là vợ anh, nên mà. Nhưng em chỉ là gả thay. Em không phải là người anh đã đính hôn, nhưng người anh kết hôn là em đấy. Người mà anh đã xác định cũng là em. Buổi tối, anh có chuyện muốn thảo luận với em. Anh nói đi. Trước khi kết hôn, bà nội đã từng nói, sau khi cháu dâu về nhà, theo quy định, để vào công ty và làm quen với doanh nghiệp. Bà đang trên đường tới, nhắc lại vấn đề này. Bà muốn Ôn Sở Sở gia nhập công ty. Cái đó. Nhưng vợ anh chỉ có em. Vậy phó phu nhân, em có muốn làm vợ anh không? Em có muốn làm việc tại công ty này không? Chuyện này, liệu nó có gây khó khăn cho anh không? Để Ôn Sở Sở tham gia công ty là sự nhượng bộ lớn nhất của anh dành cho bà rồi. Vậy em sẽ đi. Nhưng em có một yêu cầu nhỏ. Nói đi. Anh đã giúp em rất nhiều. Em muốn dựa vào nỗ lực của chính mình để giành được sự chấp thuận của bà. Vì thế, anh Phó, trong công ty, có thể đừng công khai mối quan hệ của chúng ta, được không? Được. Được thôi, anh hứa với em. Giám đốc Phó, đây là tài liệu tôi đã sắp xếp. Mời anh xem qua. Quả không hổ danh là đệ tử của viện sĩ lý. Cái năng lực này thật sự không tầm thường chút nào. Giám đốc Phó quá khen rồi. Nếu không còn việc gì khác, tôi xin phép về trước. Có việc? Sao lại không có việc được chứ? Anh nói đi. Thiết bị y tế Thiện Nhĩ, Lưu tổng bên đó à? Tối nay có hẹn cùng đi ăn một bữa. Cô là người lên kế hoạch của tôi, cũng phải đi. Cô yên tâm, bên Lưu tổng có mối quan hệ rất tốt với anh trai tôi. Chúng ta chỉ đơn giản là ăn một bữa cơm, giới thiệu một chút về quy trình của triển lãm. Thế này đi, tôi hứa với cô, sau khi giới thiệu xong, tôi sẽ cho cô đi. Được chưa nào? Vậy thì cứ quyết định như vậy đi. Tối nay, khách sạn Giang Thành, số phòng riêng. Đến lúc đó tôi sẽ gửi cho cô. Cảnh Đình, Phó Cảnh Hành đưa tôi cùng với Thiện Nhĩ y tế, Lưu tổng bên đó đến ăn cơm. Tôi có thể sẽ về muộn một chút. Cuối cùng cũng đến rồi. Lưu tổng, tôi xin giới thiệu với ông một chút. Vị này đây là người của tập đoàn Phó Thị chúng tôi, là tổng kế hoạch cho dự án lần này. Ôn tổng, Ôn đại tiểu thư. Ngoài ra, cô ấy cũng là chị dâu của tôi. Lưu tổng, đây là bản kế hoạch cho buổi triển lãm lần này. Mời anh xem qua. Được, tốt lắm. Quả không hổ danh là vợ của Phó tổng. Quả nhiên là rồng phượng trong loài người. Tôi tin rằng buổi triển lãm lần này của Phó Thị có sự giúp sức của cô Ôn. Thật sự có thể nói là như hổ thêm cánh vậy. Chị dâu, nói nhiều như vậy, chắc chị cũng khát rồi nhỉ. Nào, uống một ly đi. Xin lỗi, tôi không biết uống rượu. Lần này bỏ qua đi. Nếu Lưu tổng không có ý kiến gì, thì tôi xin phép đi trước. Chị dâu, vội gì chứ? Tôi đã báo cáo với anh trai tôi rồi. Sao vậy? Chị sợ về muộn sẽ bị anh trai tôi mắng sao? Phải đấy, cô Ôn. Đâu có chuyện lần đầu gặp mặt lại vội vàng bỏ đi như vậy. Hôm nay, dù có là Phó tổng ở đây, ly rượu này anh ấy cũng phải uống với tôi.
Chị dâu, uống giỏi thật đấy. Cứ bảo là không biết uống rượu. Giờ rượu cũng đã uống rồi. Tôi thật sự phải đi rồi. Đương nhiên rồi, tôi sẽ cho người đưa cô về. Không cần đâu, tôi tự về được. Chị dâu. Sao vậy? Sai rồi sao? Buông ra. Tôi không sao. Tôi xem lần này Võ Cảnh Đình còn cứu cô thế nào. Cô nói xem, nếu như lúc đầu cô ngoan ngoãn đi theo tôi thì đã không có nhiều chuyện như vậy rồi. Dừng tay. Về hắn đi. Anh cả, chuyện không phải như vậy. Anh nghe em giải thích. Đưa đi. Anh cả, anh tha cho em lần này. Anh cả, em nóng quá. Vãn Vãn sắp không sao rồi. Anh sẽ cho Tần Giật đi tìm bác sĩ ngay. Em ngoan, em tắm nước nóng trước đi. Đứng ngây ra đó làm gì, còn không mau đi tìm bác sĩ. Phó tổng, cái này còn gọi bác sĩ gì nữa. Cảnh Đình, anh giúp em đi. Giúp em đi. Vãn Vãn, em sai rồi. Vãn Vãn, em không được hối hận đâu đấy. Mình và Cảnh Đình. Sao lại? Phu nhân Phó chủ động vậy. Có phải tối qua tôi thể hiện không tốt không? Anh đang nói linh tinh gì vậy? Tối qua là tình huống gì? Chúng ta đang yên đang lành sao lại? Phó Cảnh Hành thằng xúc sinh đó đã bỏ thứ gì đó vào rượu của em. Em không cần lo lắng, anh sẽ giải quyết. Nhưng chúng ta... Đây là cái gì? Giấy chuyển nhượng một phần cổ phần. Đây là 10% cổ phần của Phó thị. Cái này em không thể nhận. Vãn Vãn, em nghe anh nói. Chúng ta bây giờ đã là vợ chồng thật sự rồi. Những gì trước đây nhà họ Ôn không thể cho em, anh muốn từng chút một bù đắp hết cho em. Đây chỉ là bắt đầu thôi. Em thật sự muốn từ chối tấm lòng của anh sao? Vào đi. Cảnh Đình, tài liệu này tôi đã sắp xếp xong rồi. Trợ lý Tần nói tài liệu này rất quan trọng. Tôi đã sắp xếp rất cẩn thận. Anh mau xem đi. Đã nói rất nhiều lần rồi. Gọi tôi là Phó tổng. Đây là cái cô sắp xếp cẩn thận đấy sao? Ôn Sở Sở, cái tài đặt điều thị phi của cô thường ngày thì có thể dùng vào việc chính đáng một chút đi. Cầm lấy đống rác của cô ra khỏi văn phòng tôi. Cảnh Đình, lời tôi nói cô không hiểu sao? Trưởng phòng Ôn, cô về rồi. Đồ ngu nhà cô. Cô sắp xếp tài liệu không xong thì thôi đi, đến một cốc nước cũng không bưng vững. Cô biết bộ quần áo này của tôi đắt thế nào không? Cô đền nổi không? Tôi xin lỗi, trưởng phòng Ôn, tôi không cố ý. Tôi không có cố ý. Không cố ý. Tôi thấy cô rõ ràng là cố tình. Cố tình để tôi bị Cảnh Đình mắng và làm trò cười trước mặt anh ấy phải không? Ôn Sở Sở, chẳng qua chỉ là một xấp tài liệu và một bộ quần áo thôi mà cô lại ra tay đánh người. Có phải là quá đáng rồi không? Quá đáng. Liên quan gì đến cô? Đừng ở đây giả vờ làm người tốt. Chỉ là một tập tài liệu chưa sắp xếp ổn thôi mà. Trưởng phòng Ôn có phải hơi làm quá lên rồi không? Trưởng phòng Ôn là vợ của Phó tổng đấy. Cả công ty này đều là của trưởng phòng Ôn. Cô ấy chẳng qua chỉ là sa thải một nhân viên quèn thì có sao đâu. Tôi nói cô ấy chứ không nói mấy người các ngươi đúng không? Cả ngày chỉ biết ăn bám. Sao còn chưa cút về làm việc của mình đi?
Ôn Sở Sở, cô quá đáng rồi đấy. Đây không phải nơi để cô tùy tiện gây rối đâu. Tôi là trưởng phòng. Tôi làm gì? Không đến lượt cô xen vào. Cãi cọ gì thế? Ôn Vãn, tôi thấy cô không có trí nhớ tốt đúng không? Còn dám chọc giận Ôn trưởng phòng. Ôn trưởng phòng nhà người ta là vợ của phó tổng đấy, là loại tiểu nhân như cô có thể cãi lại sao? Giám đốc, chuyện này vốn dĩ gì mà vốn dĩ? Cô còn muốn ngụy biện đúng không? Sao còn chưa buông tay ra? Là Ôn Sở Sở muốn động thủ đánh người, tôi mới ra ngăn lại. Ôn trưởng phòng nhà người ta dạy dỗ ai, liên quan gì đến cô? Cần cô lo chuyện bao đồng sao? Ôn trưởng phòng, có chuyện gì mà nổi giận đùng đùng thế? Cô ta làm không tốt thì nói với tôi sẽ dạy dỗ cô ta. Cô đừng tức giận làm hại sức khỏe. Đến lúc đó, phó tổng sẽ đau lòng đấy. Cảnh Đình sẽ không đau lòng vì một mụ trằn tùy tiện đánh người đâu. Ôn Vãn, cô nói ai là mụ trằn hả? Ôn Vãn, cô rảnh rỗi kiếm chuyện đúng không? Chuyện này liên quan gì đến cô? Có phải cô không đủ việc để làm nên rảnh rỗi không? Ôn Sở Sở tùy tiện đánh mắng cấp dưới. Anh là giám đốc không những không ngăn cản mà còn giúp cô ta. Tôi nói này, cô muốn làm căng đúng không? Trước đây gây ra bao nhiêu chuyện rắc rối, không xử phạt cô. Có phải cô nghĩ công ty không ai trị được cô nữa rồi? Chuyện rắc rối là chuyện cái vòng tay hay là chuyện buổi hội thảo? Chuyện nào mà không phải Ôn Sở Sở tự biên tự diễn? Câm miệng. Cô cũng dám vu khống tôi. Ôn Sở Sở, cô dám thề không? Thề rằng cái vòng tay không phải tự cô làm hỏng. Thề rằng đứa bé kia là do tôi bịa đặt ra. Cô thề đi. Tôi dựa vào cái gì mà phải thề? Giám đốc, cái người chuyên đi tung tin đồn này còn ở lại công ty làm gì? Mau đuổi việc cô ta đi. Vâng, Ôn trưởng phòng. Ôn Vãn, tôi chính thức tuyên bố cô bị đuổi việc rồi. Mau thu dọn đồ đạc, ngoan ngoãn rời đi. Dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào việc tôi là giám đốc bộ phận kế hoạch. Mau cút ngay cho tôi. Người của tôi là anh có thể tùy tiện đuổi việc sao? Người nên đi là anh và Ôn Sở Sở. Phó tổng, thân phận của Vương soái đã được xác nhận nhưng vẫn chưa tìm thấy người. Tiếp tục tìm cho tôi. Hắn là ai phái tới? Vương soái này là tiểu thư nhà họ Ôn, tình nhân của Ôn Sở Sở. Lần trước đến triển lãm gây rối, không ngoài dự đoán cũng là do cô ta chỉ thị. Ôn Sở Sở, món nợ trước vòng lần trước vẫn chưa tính sổ với cô ta, thế mà vẫn chưa chịu bỏ cuộc. Được thôi, lần này cứ để cô ta trả giá một thể. Phó tổng, sao ngài lại đến đây? Cái gì gọi là người nên đi là tôi và trưởng phòng Ôn chứ? Anh và Ôn Sở Sở, một kẻ tiếp tay cho kẻ ác, một kẻ không ngừng hãm hại người khác. Phó thị chúng tôi không dung chứa được loại họa hại này. Không phải mà, phó tổng, rõ ràng là Ôn Vãn. Cô ta không ngừng đối đầu với phu nhân tổng tài. Tôi làm như vậy đều là vì ngài và phu nhân mà. Phu nhân của tôi. Phó tổng, hiểu lầm. Giữa tôi và Ôn Vãn có một chút hiểu lầm nhỏ, nhưng bây giờ đã giải quyết hết rồi. Nhà tôi còn có chút việc, tôi xin phép đi trước. Đừng mà phu nhân, chuyện này phó tổng đã đến rồi, cô mau chóng giải thích rõ ràng cho ngài ấy đi. Hiểu lầm đã được giải trừ rồi. Tôi thấy chưa chắc đâu. Cô cố ý làm hỏng chiếc vòng của bà tôi, vu oan cho Vãn Vãn, còn cố ý tìm người đến triển lãm diễn kịch, hắt nước bẩn lên người Vãn Vãn. Những chuyện này cô đã giải thích rõ ràng hết chưa? Người ở triển lãm đó cũng là do cô làm. Hiểu lầm, Vãn Vãn, đây đều là hiểu lầm. Cô tin tôi đi, buông ra. Cô đã gây ra tội nghiệp gì bản thân cô không rõ sao? Sao phó tổng lại vì Ôn Vãn mà nghi ngờ trưởng phòng Ôn? Vừa nãy phó tổng còn gọi Ôn Vãn là người của tôi. Ôn Sở Sở, cô mạo danh thân phận phu nhân của tôi đã đủ lâu rồi. Trước đây dung túng cho cô là nể mặt bà nội tôi, bây giờ còn ai chống lưng cho cô nữa? Mạo danh. Vãn Vãn tuân thủ quy định của phó thị, đến công ty rèn luyện, giấu giếm thân phận, vốn dĩ không muốn gây ra phiền phức. Bây giờ ngược lại cô lại trở thành phiền phức lớn nhất. Chuyện này cái trưởng phòng Ôn này lại dám mạo danh. Anh, còn có anh, với tư cách là giám đốc bộ phận, thứ nhất, không thể đối xử công bằng với nhân viên. Thứ hai, bám víu quyền thế, không phân biệt đúng sai. Tôi còn lý do gì để giữ anh lại nữa không? Phó tổng, đây đều là hiểu lầm. Giám đốc nhân sự sẽ đến tìm anh tính lương ngày mai. Tôi không muốn nhìn thấy anh ở phó thị nữa. Ôn Vãn, không, phu nhân phó, là tôi sai rồi, là tôi có mắt như mù. Cô giúp tôi cầu xin phó tổng đi. Tôi không thể không có công việc này, đủ rồi. Người đâu? Phó tổng,
Đuổi hai người này ra ngoài cho tôi. Vĩnh viễn không được bước chân vào phó thị nửa bước. Còn nữa, thông báo toàn ngành, ai dám tuyển dụng hai người này chính là đang đối đầu với Phó Cảnh Đình tôi. Vâng phó tổng, kéo đi. Ôn Vãn, cô mau giúp tôi cầu xin đi mà, cô đừng đứng im không nói gì chứ. Mau buông tôi ra, buông tôi ra. Kể từ hôm nay, Ôn Vãn thăng chức làm giám đốc bộ phận kế hoạch. Mọi người nghe rõ chưa? Em làm giám đốc sao? Chuyện triển lãm tổ chức rất thành công. Sự cố gắng của em, mọi người đều thấy rõ. Vị trí này vốn dĩ là em xứng đáng có được. Còn ai có ý kiến khác không? Vãn Vãn, khoảng thời gian này em vất vả rồi. Âu Thần hẹn tôi còn có việc, tôi đi trước đây. Chuyện gì vậy? Mặt mày ủ rũ thế. Có thể có chuyện gì chứ? Chuyện nhà thôi mà. Chuyện nhà sao? Bên em gái cậu có tin tức rồi. Không sai. Đó không phải là chuyện tốt sao? Sao vẫn còn vẻ mặt này? Theo thám tử tư, điều tra được em gái tôi bị bỏ vào một viện mồ côi sắp phá sản. Khoảng thời gian đó, thủ tục nhận nuôi làm rất vội vàng, thủ tục không đầy đủ. Manh mối duy nhất là hình như con bé được một gia đình làm kinh doanh trang sức. Nhận nuôi rồi. Giang Thành nhiều năm như vậy, người làm kinh doanh trang sức cũng không nhiều. Nhà họ Triệu, nhà họ Hoàng đều là hơn 20 năm trước, là thế gia làm kinh doanh trang sức rồi. Bên tôi sẽ tìm người giúp cậu tìm thử xem, đừng vội, sẽ luôn có tin tốt thôi. Lại làm phiền cậu rồi, Cảnh Đình. Giữa cậu và tôi, đừng nói mấy lời này. Đúng rồi, Cảnh Đình. Có một chuyện, tôi muốn hỏi cậu. Triển lãm lần trước, cô gái bị vu oan đó, tên là gì vậy? Cô ấy chính là vợ tôi, Ôn Vãn. Tôi đã nói rồi mà, có thể tổ chức một buổi triển lãm lớn như vậy một cách thành công rực rỡ, nhất định không phải người bình thường. Vào đi. Phó tổng, là chuyện của Vương Soái. Đã tìm thấy người rồi. Cái này. Thôi được rồi. Nếu các cậu có việc, tôi đi trước đây. Phải rồi Cảnh Đình. Lần sau, dụ cả vợ cậu cùng đi ăn bữa cơm nhé. Được, vậy tôi không tiễn cậu nữa. Tạm biệt. Người chạy đi đâu rồi? Vương Soái mà trước đó chúng ta điều tra đã trốn đến một khu ở ngoại ô, nhà kho bỏ hoang. Đã phái người đi tìm rồi, nhưng mà cái tên Vương Soái đó hình như đã biết tin trước rồi. Đã chạy mất rồi. Biết rồi, tiếp tục tìm đi. 300 triệu bên nhà họ Ôn đã nhận được chưa? Sáng nay đã theo lời dặn của ngài chuyển khoản rồi. Nhà họ Ôn bây giờ chắc đã nhận được rồi. 300 triệu này sẽ không mất bao lâu. Tôi còn phải bắt bọn họ nhả ra nữa. Phó tổng, ý của ngài là trước tiên đừng hành động thiếu suy nghĩ, đợi tôi ra lệnh. Vâng, Phó tổng. Đây là tài liệu trước đây Ôn Sở chưa sắp xếp xong, bây giờ đã sắp xếp xong rồi, xin ngài xem qua. Đi, rót cho Vãn Vãn một cốc nước. Vâng. Chuyện tài liệu, trước tiên không vội. Vương Soái gây rối ở buổi triển lãm lần trước, em có biết hắn là người thế nào không? Người thế nào? Hắn là tình nhân của Ôn Sở, tên côn đồ, khát tiếng ở khu Trường An. Nếu hôm đó em thật sự bị hắn đưa đi rồi, hậu quả thật không dám tưởng tượng. Xem ra Ôn Sở vì muốn hại em, đúng là không từ thủ đoạn nào. Cảnh Đình, chuyện này em sẽ không bỏ qua đâu. Nhưng liệu có thể đợi đến khi em lấy đồ về rồi hãy quyết định không? Vãn Vãn, rốt cuộc em có thứ gì bỏ quên ở nhà họ Ôn vậy? Chúng ta trước đây không phải đã nói rõ rồi sao? Đợi đến khi em lấy đồ về rồi, em sẽ kể hết mọi chuyện cho anh biết. Em đảm bảo em sẽ không lừa anh đâu. Vậy thì tối nay em sẽ đi đến nhà họ Ôn lấy đồ. Anh đợi em ở ngoài nhé, được không? Được. Đợi đến khi em lấy đồ về rồi, cho dù là nhà họ Ôn hay là Ôn Sở, em sẽ không bỏ qua cho bất kỳ ai. Alo, chuyện làm đến đâu rồi? Đại tiểu thư đã tra ra rồi. Nhị tiểu thư, quả thật chính là năm đó con gái nhà họ Âu bị bắt đi. Một điều to lớn như vậy, anh có chắc chắn không? Chắc chắn. Âu gia gần đây vẫn luôn cầm bức ảnh có viết bớt khi Âu tiểu thư sinh ra để tìm con gái. Tôi đã so sánh.
với bức ảnh của nhị tiểu thư mà cô đưa cho tôi, hoàn toàn trùng khớp. Tốt, tôi hiểu rồi. Làm tốt lắm. Sở Sở, mọi việc thế nào rồi? Ôn Vãn, con tiện nhân đó, nó thực ra là con gái của Âu gia. Cái gì? Nó thực sự là con gái của Âu gia? Con không nói đùa chứ? Vậy trước đó chúng ta đối xử với Ôn Vãn như vậy, nếu Âu gia biết chuyện này, thế chẳng phải có gì đáng sợ chứ? Âu gia vẫn chưa biết Ôn Vãn là con gái của họ. Bên cạnh đó, đồ vật của Ôn Vãn chẳng phải vẫn nằm trong tay chúng ta sao? Đúng, chúng ta không được để Âu gia nhận lại Ôn Vãn. Nói thì nghe dễ lắm. Âu gia có thể tìm thấy gia đình chúng ta thì chắc chắn là có manh mối rồi. Bà nói không cho nhận là không nhận được sao? Bố, đừng lo lắng. Con có cách gì sao? Tất nhiên rồi. Những điều tốt đẹp trên thế giới này không thể để cô ta một mình lấy hết tất cả. Con gái bé bỏng của tôi, nếu con có ý gì hay thì mau nói cho mẹ và ba con biết đi, đừng để chúng tôi phải lo lắng nữa. Cũng đơn giản, chỉ là ba mẹ phải chịu uất ức một chút rồi. Con mau nói đi, nếu để Âu gia nhận lại Ôn Vãn, chúng ta mới là phải chịu nhiều uất ức. Đúng vậy. Con có cách thì mau nói đi, ba và mẹ chắc chắn ủng hộ. Con nói, con muốn thay thế Ôn Vãn đến Âu gia để nhận thân. Không được, điều này không thể được. Được thôi, vậy thì cứ để Ôn Vãn được nhận về, rồi quay lại gây sự với chúng ta đi. Đến lúc đó, công ty của chúng ta và ngôi nhà lớn của chúng ta tất cả mất hết. Chuyện này có gì đâu mà không được. Cứ làm theo lời Sở Sở nói. Sở Sở là con gái ruột của chúng ta, chẳng lẽ nó thực sự sẽ phớt lờ chúng ta sao? Đúng đó ba. Con chỉ không muốn Ôn Vãn được nhận lại mà thôi. Đây chẳng phải là đang nghĩ cho nhà chúng ta sao? Nhưng Sở Sở, Vãn Vãn ấy có một vết bớt đó. Việc này thì đơn giản. Vương Soái. Alo, Ôn Sở Sở. Con danh thối tha nhà mày còn biết gọi điện cho tao sao? Tiền đâu? Tiền mày đã hứa với tao đâu? Lão tử lần trước suýt nữa bị người nhà họ Phó tống vào đồn cảnh sát. Mày vội gì? Chưa đưa tiền cho mày là vì mày làm việc không gọn gàng. Mày có ý gì? Tao không phải đã làm theo ý mày đến buổi triển lãm gây rối Ôn Vãn rồi sao? Chuyện đó chẳng ảnh hưởng gì đến cô ta cả. Sao tao đưa tiền cho mày được? Muốn tiền? Mày phải giúp tao làm thêm một chuyện nữa. Sau khi xong việc, tao sẽ cho mày thêm 50 vạn. Ôn Sở Sở, tốt nhất mày nên giữ lời. Rất nhanh mày sẽ nhận được một bưu kiện. Cụ thể làm thế nào, tao sẽ viết rất rõ ràng. Vương Soái, số tiền này đủ cho mày tiêu cả đời rồi đấy. Mày đừng có gây ra sai sót gì nữa đấy. Sau khi xong việc, nếu mày dám thiếu tao một xu, lão tử lấy mạng cả nhà mày. Mày bớt uy hiếp tao đi. Mày vẫn nên quan tâm hơn đến người mẹ đang bệnh nặng nhập viện của mày đi. Dám để lộ bất kỳ tin tức nào, ngày mai tao sẽ tổ chức tang lễ cho bà ta. Đến đúng lúc lắm, đang đợi hai người đấy, mau ngồi đi. Âu tiên sinh, chuyện triển lãm lần trước rất cảm ơn anh. Khách sáo rồi, tôi cũng không làm gì nhiều. Xem ra hôm nay tâm trạng anh không tồi nhỉ. Có tin gì tốt sao? Chuyện của em gái tôi bây giờ hẳn là có thể xác định được là ai đã nhận nuôi con bé. Nhanh vậy sao? Nói ra cũng thật trùng hợp, người đó cũng họ Ôn. Gia đình nhận nuôi em gái Âu tiên sinh cũng họ Ôn, nhưng vẫn đang trong giai đoạn điều tra, vẫn chưa thể khẳng định như vậy. Hy vọng sẽ không cùng cốc. Sao lại thế được? Âu tiên sinh, anh là người lương thiện như vậy, trời cao nhất định sẽ ban phúc cho anh. Vậy thì xin mượn lời hay ý đẹp của cô vậy nào. Alo Cảnh Đình, em đang ở cổng sau công ty, trên con đường này. Bây giờ em hơi sợ, anh có thể đến đón em không? Vãn Vãn, em nhất định phải tỉnh lại.
Phó tổng, người đã bắt được rồi, đã đưa đến đồn cảnh sát. Lần này sau lưng Vương soái có phải còn có sự chỉ đạo của Ôn Sở Sở không? Phó tổng, Vương soái hắn tự nói, chỉ là vì yêu sinh hận, cho nên mới hay cho một câu vì yêu sinh hận. Thông báo xuống dưới, tôi muốn Vương soái sống trong đau đớn. Đã rõ rồi phó tổng. Vãn Vãn, em tỉnh rồi. Cảnh Đình, đây là đâu vậy? Chúng ta bây giờ đang ở bệnh viện. Cái thằng khốn Vương soái đó dám dùng axit tạt em, làm bị thương vai em rồi. Nhưng em yên tâm, bác sĩ đã làm phẫu thuật ghép da cho em rồi. Chỉ cần nghỉ ngơi thật tốt, sẽ không có gì đáng ngại. Lại là hắn ta. Vãn Vãn, đừng lo lắng. Cái thằng khốn Vương soái đó bây giờ đã bị anh nhốt vào đồn cảnh sát rồi. Nửa đời sau của hắn sẽ ở trong tù, sống không bằng mất mạng. Lão tiên sinh, thái thái, Âu tổng, bên ngoài có một cô gái tự xưng là đại tiểu thư nhà chúng ta. Cái gì? Vãn Vãn của tôi về rồi. Nhã Chi, bà đừng vội. Những năm nay, chuyện chúng ta tìm Vãn Vãn, cả thành đều biết. Những người đến nhận vơ cũng không ít. Bên ngoài rốt cuộc là chuyện gì vậy, thưa ông? Cô gái bên ngoài nói, nếu ông không tin, bảo tôi đưa cái này cho ông xem. Nhã Văn, chính là cái này. Cái ngày Vãn Vãn đi, cái ngọc bội được đặt trong tã lót của con bé. Vãn Vãn của tôi cuối cùng cũng về rồi. Cái ngọc bội này, quả thực là năm đó tôi đã nhờ thợ giỏi làm quà mừng Vãn Vãn chào đời. Mau bảo Vãn Vãn vào đây. Ôn Sở Sở, sao lại là cô? Anh Âu Thần, cái ngọc bội này là của cô sao? Là của tôi. Tôi cũng bây giờ mới biết. Tôi được cha mẹ nuôi, nhận nuôi vào nhà họ Ôn. Nhưng cha mẹ nuôi của tôi, họ vẫn luôn lo lắng tôi là con nuôi, sợ tôi buồn, nên vẫn luôn không nói cho tôi biết. Vãn Vãn nhà ta, ngoài miếng ngọc bội này, còn có một thứ nữa. Nếu cô nói cô là Vãn Vãn nhà ta, chắc chắn cô biết. Thứ đó là gì? Ông nói là cái này sao? Cái vết bớt này quả thực giống với vết bớt trên người Vãn Vãn nhà ta. Thật sự là con sao? Vãn Vãn, con gái bảo bối của mẹ. Chúng ta tìm con cực khổ lắm. Mấy năm nay con rốt cuộc đã đi đâu? Mẹ, mau lại đây xem ông nội của con. Ông nội về là tốt rồi. Ngồi xuống nói chuyện đi. Đúng vậy, ngồi xuống nói chuyện đi. Nhưng mà trên tã lót của con năm đó có tên của con. Sao nhà họ Ôn lại đổi tên cho con thành Sở Sở? Con nhớ là con lúc nhỏ vẫn gọi là Vãn Vãn. Nhưng sau này đại tiểu thư nhà họ Ôn, cô ta thấy tên của con hay hơn, nên đã cướp lấy dùng. Con gái nhà họ Ôn. Tốt lắm, nếu không phải cô ta, tôi đã sớm tìm được Vãn Vãn của nhà ta rồi. Mẹ, không thể nói như vậy được. Sao lại không thể nói? Con chỉ là, thôi được rồi, Vãn Vãn khó khăn lắm mới về nhà. Chúng ta đừng nhắc đến những chuyện không vui đó nữa. Phải đó. Nhã Văn, tôi thấy tổ chức một bữa tiệc chào mừng cho Vãn Vãn, thế nào? Tốt. Đây là ý kiến hay. Vãn Vãn, con yên tâm. Bố thấy thế này được không? Hôm đó, con sẽ mời tất cả danh gia vọng tộc ở Giang Thành đến đây, để họ biết Vãn Vãn chính là viên ngọc quý mà nhà họ Âu chúng ta đã mất đi, nay tìm lại được. Bố, mẹ, như vậy có phải quá long trọng rồi không? Bảo bối của mẹ, đây là đãi ngộ con nên có. Bố thấy đề nghị này của con thế nào? Phải tổ chức lớn, để bù đắp lại những tủi thân mà Vãn Vãn đã phải chịu đựng suốt những năm qua. Cảm ơn ông nội, cảm ơn bố mẹ. Bảo bối của mẹ, chào mừng con về nhà. Mẹ, đưa con lên lầu xem phòng của con nhé. Bao nhiêu năm qua, vẫn luôn không hề động đến. Nhã Văn, anh đi cùng chúng em nhé.
Được chứ? Đi thôi. Bố, chúng con đi trước đây. Âu Thần, chuyện tiệc tùng, con hãy để tâm nhiều hơn. Lão già này sẽ không nhúng tay vào nữa. Vâng thưa ông nội. Alo, Cảnh Đình. Em gái tôi về rồi. Bố mẹ tôi muốn tổ chức một bữa tiệc chào mừng để ăn mừng một chút. Đúng rồi. Vết thương của Ôn Vãn thế nào rồi? Khỏi là tốt rồi. Lúc đó cậu đưa Ôn Vãn cùng đến nhé. Em gái của Âu Thần tìm được rồi. Vãn Vãn, tiệc của nhà họ Âu, em muốn đi cùng không? Được thôi. Chuyện vui lớn như vậy, đương nhiên phải đến chúc mừng rồi. Vậy được, ngày mai chúng ta cùng đi. Tôi cho người chuẩn bị lễ phục cho em. Lễ phục sẽ lộ vết sẹo trên vai em mất. Như vậy có làm anh mất mặt không? Nói bậy. Vãn Vãn dù thế nào đi nữa, vẫn là đẹp nhất. Sau khi tiệc kết thúc vào ngày mai, chúng ta còn có chuyện phải làm. Chuyện gì? 3 ngày đã qua lâu rồi. Nhà họ Ôn nên trả lại những thứ nợ em rồi. Cảnh Đình, trước chuyện này, em có một chuyện muốn nói với anh. Em nói đi, anh nghe đây. Là về thân thế của em. Em thật ra là được nhà họ Ôn nhận nuôi. Nhận nuôi? Hồi nhỏ Ôn Sở Sở sức khỏe không tốt. Cô ấy rất cần được truyền máu. Nhưng nhóm máu của cô ấy đặc biệt. Dù có mua máu, cũng không mua được nhiều máu dự trữ như vậy. Cho nên nhà họ Ôn đã nhận nuôi em, người có nhóm máu đặc biệt giống cô ấy. Nhà họ Ôn nhận nuôi em, lại là để em làm ngân hàng máu di động cho Ôn Sở Sở. Sau khi họ đưa em về nhà họ Ôn, đã lấy đi tín vật tùy thân của em. Tín vật đó liên quan đến việc em có tìm được bố mẹ ruột của mình hay không. Cho nên em mới luôn muốn lấy lại nó. Vãn Vãn, bao nhiêu năm qua, em đã vất vả rồi. Em yên tâm, anh nhất định từ nhà họ Ôn lấy lại tín vật của em, tìm lại cha mẹ ruột của em. Còn về nhà họ Ôn, họ dám để em chịu ấm ức, anh tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho bọn họ. Cảnh Đình, cảm ơn anh. Cảnh Đình, các vị đã đến. Đúng rồi cô Ôn, vết thương của cô thế nào rồi? Đã không còn đáng ngại nữa. Đa tạ Âu tiên sinh quan tâm. Thế thì tốt rồi. Tôi quen một vị bác sĩ trị sẹo rất giỏi. Lát nữa giới thiệu cho cô. Được, cảm ơn Âu tiên sinh. Tôi vẫn còn ở đây đấy nhé. Chuyện ghen tuông lại xảy ra rồi. Được rồi, bữa tiệc sắp bắt đầu rồi, qua đây đi. Âu Thần, trước đây không phải nói là thân phận của em gái cậu vẫn chưa xác định cuối cùng sao? Sao nhanh thế đã tra rõ thân phận rồi? Không phải chúng tôi tìm thấy, là cô ấy tự tìm về. Cô ấy tự về? Đúng vậy. Cô ấy mang theo đồ vật mà bố mẹ tôi đã cho cô ấy năm đó, tự tìm về. Bố mẹ tôi nhất miệng khẳng định cô ấy là em gái ruột của tôi. Chuyện như thế này vẫn nên cẩn thận một chút thì hơn. Đã làm xét nghiệm chưa? Tuyệt đối đừng để là người giả mạo về nhận thân. Thôi đi, bố mẹ tôi đang lúc cao hứng. Đợi họ bình tĩnh lại, rồi hãy nhắc đến chuyện xét nghiệm sau. Nói đến vị cô Âu này, trước đây được nhà họ Ôn nào nhận nuôi vậy? Bắt đầu rồi. Hôm nay tôi vô cùng vui mừng, vô cùng may mắn và cũng vô cùng vinh dự. Chúng ta tụ họp tại đây, cùng nhau chúc mừng thiên kim của nhà họ Âu chúng tôi, cũng là con gái bảo bối của tôi và Nhã Chi, trở về nhà họ Âu. Bố mẹ cậu vì cô em gái này thật sự đã làm một màn không nhỏ. Ai nói không phải chứ? Vậy tiếp theo, xin mời chúng ta cùng nhau chúc mừng
vỗ tay nhiệt liệt. Mời con gái bảo bối của tôi, Vãn Vãn, lên sân khấu gặp gỡ mọi người. Nào Vãn Vãn. Ôn Vãn, sao cô ta lại ở đây? Ôn Sở Sở, thiên kim nhà họ Âu sao lại là cô ta? Vãn Vãn, đừng ngại, nói vài câu với mọi người đi con, bố mẹ đều ở đây mà. Tôi rất vui khi được trở về vòng tay của bố mẹ. Cũng rất vui khi mọi người có thể đến tham dự buổi tiệc của Âu gia chúng tôi. Mẹ, con đi thay quần áo một chút. Vãn Vãn, chuyện này là sao? Em gái cậu là Ôn Sở Sở. Khi biết chuyện này, tôi cũng rất ngạc nhiên. Cảnh Đình, tôi có vài chuyện muốn hỏi cho rõ. Tôi muốn đi tìm cô ấy một chuyến. Đừng vội, yên tâm đi. Tại buổi tiệc của Âu gia chúng ta, Ôn Vãn sẽ không gặp chuyện gì đâu. Ôn Vãn, cô bị thần kinh sao? Cô đi theo tôi làm gì? Ôn Sở Sở, rốt cuộc chuyện này là sao? Cái gì là sao? Tôi là thiên kim của Âu gia, chẳng phải rất rõ ràng sao? Cô đến đây làm gì? Cô ra ngoài cho tôi. Cô là thiên kim thất lạc của Âu gia. Vậy đại tiểu thư nhà họ Ôn là ai? Đương nhiên là cô rồi. Cô đến đây làm gì? Mau ra ngoài đi. Bảo vệ đâu? Tôi chỉ tùy tiện hỏi vài câu thôi. Cô hoảng cái gì? Chuyện của tôi không liên quan đến cô. Cô mau ra ngoài cho tôi. Ôn Vãn, thiên đường có lối không đi, địa ngục không cửa lại cứ xông vào. Đã như vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Người đâu? Đến đây. Bảo bối của mẹ, con làm sao thế này? Ai bắt nạt con? Mẹ, là Ôn Vãn. Là cô ta. Ôn Vãn chính là đứa con gái nhà họ Ôn đó. Trước đây khi ở nhà họ Ôn, cô ta đã luôn bắt nạt con. Bây giờ thấy con nhận lại được bố mẹ, cô ta càng tức giận hơn. Vừa nãy cô ta đi vào, không phân biệt phải trái, đã tát con 2 cái. Còn cánh tay của con bị cào thành ra thế này. Mẹ, con sợ quá. Không sợ, con gái ngoan. Không sợ nhé. Cái con Ôn Vãn này, món nợ trước đây tôi còn chưa tính sổ với nhà họ Ôn chúng nó, bây giờ lại còn dám đến bắt nạt con. Mẹ, con quen cô Ôn, cô ấy không phải người như vậy. Đủ rồi, Âu Thần, ai mới là em gái con? Con không thấy Vãn Vãn bị bắt nạt đến mức nào sao? Con lại còn banh người ngoài. Mẹ, con chỉ là cái gì? Mau ra ngoài cho mẹ. Đừng làm em gái con buồn nữa. Tiện thể gọi quản gia đến đây cho tôi. Vâng. Ông nội. Phu nhân, tôi muốn nhà họ Ôn phá sản, biến mất khỏi Giang Thành mãi mãi cho tôi. Mẹ nói gì vậy? Chuyện này liên quan gì đến nhà họ Ôn? Là Ôn Vãn cô ta ức hiếp con. Vãn Vãn, con phải nghe lời mẹ con. Nhà họ Ôn bao nhiêu năm nay lại dung túng Ôn Vãn ức hiếp con như vậy. Ông thấy đúng là nên cho họ một bài học. Con tuyệt đối không được mềm lòng. Nhưng cái gì? Bảo bối, nhà họ Âu mới là nhà thật sự của con. Chẳng lẽ con còn lưu luyến cái nhà họ Ôn đó sao?
đều nghe lời mẹ. Cô Ôn, sau khi bữa tiệc hôm nay kết thúc, cô đi vội quá. Vốn dĩ có vài chuyện muốn nói với cô. Âu tiên sinh, anh cứ gọi tôi là Ôn Vãn được rồi. Có chuyện gì sao? Hôm nay cô đến phòng nghỉ tìm em gái tôi Ôn Sở Sở. Mẹ tôi biết rồi. Mẹ tôi sợ cô ấy bị oan ức. Cho nên tôi và Ôn Sở Sở ở trong phòng nghỉ. Tôi chưa nói được mấy câu đã bị đẩy ra ngoài. Cô ấy bị oan ức gì? Vậy vết thương trên người cô ấy? Vết thương? Vết thương gì? Vết thương của Ôn Sở Sở không phải do cô gây ra. Cô Ôn, mẹ tôi bây giờ cực kỳ nuông chiều người em gái này. Cho nên bà ấy vì chuyện này làm ra chuyện gì quá đáng. Hy vọng cô đừng để tâm. Không sao. Mặc dù Ôn Sở Sở cố ý hãm hại, nhưng tôi tin Âu phu nhân không phải là người không phân biệt phải trái. Tôi cũng sẽ cố gắng hết sức bảo vệ cô. Anh bảo vệ vợ tôi tính là chuyện gì đây? Vợ của tôi đương nhiên là do tôi bảo vệ. Còn nhà của các người, sao lại tùy tiện kéo một người về làm con gái vậy? Nói ra cũng kỳ lạ. Năm đó chúng tôi chỉ gọi điện liên lạc với vài gia đình nghi ngờ đã nhận nuôi em gái tôi, trong đó có cả nhà họ Ôn các người. Không ngờ Ôn Sở Sở tự mình mang theo ngọc bội tìm đến tận cửa. Ngọc bội? Khi em gái tôi năm đó ra đời, cha tôi để cầu phúc cho con bé đã làm một miếng ngọc bội đặt vào trong tã lót của con bé, và miếng ngọc bội Ôn Sở Sở mang đến giống hệt như đúc. Phó tổng, ngài nói xem, ngài đến sao không báo trước một tiếng, để tôi còn pha trà cho ngài. Hôm nay tôi đến không phải để uống trà, mà là đến thay Vãn Vãn của tôi lấy đồ. Cái này, Phó tổng, chúng ta đều là người một nhà mà, nói gì mà lấy với không lấy. Ngài ngồi xuống đi đã. Tôi bảo Vãn Vãn pha trà cho ngài nhé. Để vợ tôi pha trà cho bà. Bà là cái thá gì? Thời hạn 3 ngày đã qua. Tín vật các người hứa cho Vãn Vãn đâu? 1 tuần trước đã nói đồ cần tìm. Lâu như vậy rồi, sao vẫn chưa tìm thấy? Cái này, tìm thì tìm thấy rồi. Chỉ là tìm thấy rồi. Chẳng phải Vãn Vãn bị thương nhập viện sao? Chúng tôi cũng không tiện làm phiền, đang chuẩn bị cho người mang qua mà. Vừa hay các người đến, tôi đi lấy ngay đây. Vãn Vãn, đây là thứ con muốn. Cảnh Đình, chúng ta đi thôi. Sau này không được phép đến làm phiền Vãn Vãn nữa. Nghe rõ chưa? Được, vâng. Được rồi. Đi cẩn thận nhé. Cái ngọc bội đó, không phải bà bảo Sở Sở lấy đi rồi sao? Cái ngọc bội này là gì vậy? Cái loại ngọc bội này, nhà mình chẳng phải có nhiều sao? Ý của bà là bà đưa cho cô ta là đồ giả. Bao nhiêu năm rồi, cái ngọc bội đó trông như thế nào cô ta đã quên từ lâu rồi. Chẳng phải cô ta cũng không nhìn ra sao? Chuyện này, lỡ mà bị vạch trần thì chúng ta... Thôi đi, ngậm cái mồm quạ đen của ông lại đi, đừng nói nữa. Phó tổng, màu sắc của miếng ngọc này không tệ. Ngài cho rằng là giả sao? Hãy nhanh chóng kiểm tra từ miếng ngọc bội này, từ nguồn gốc chất liệu đến thời gian chế tác. Tôi đều muốn biết rõ ràng. Tôi hiểu rồi phó tổng. Trong vòng 3 ngày, tôi nhất định điều tra rõ ràng. 3 ngày quá lâu rồi. 1 ngày. Một ngày sao? Vãn Vãn chờ đợi sự thật này đã quá lâu rồi. Tôi muốn nhanh chóng điều tra ra để cô ấy yên tâm. Vâng, phó tổng. Phu nhân, Ôn tổng, không hay rồi. Chuyện gì mà gấp gáp thế này? Còn có chút quy củ nào không? Ôn tổng, bên công ty xảy ra chuyện rồi. Cái phó Cảnh Đình này không phải vừa cho 300 triệu sao? Công ty có thể có chuyện gì chứ? Là nhà họ Âu. Nhà họ Âu đã cướp hết tất cả khách hàng của chúng ta. Bây giờ chuỗi vốn của công ty đã đứt gãy, khoản vay bên ngân hàng cũng bắt đầu đòi nợ rồi. Ôn tổng, ngài mau nghĩ cách đi. Nếu cứ tiếp tục thế này, công ty sắp phá sản rồi. Cậu nói gì? Nhà họ Âu cướp khách hàng của chúng ta? Vâng phu nhân, hoàn toàn là sự thật. Kiến Hải, anh mau gọi điện cho Sở Sở đi, hỏi xem rốt cuộc là chuyện gì. Đúng vậy, gọi điện cho Sở Sở.
Alo. Sở Sở. Là bố đây. Cái đó, bên nhà họ Âu, là chuyện gì vậy? Sao? Con hỏi thử đi. Ông nói linh tinh gì đấy? Ai là con gái ông? Bố tôi là người nổi tiếng ở Giang Thành, ông trùm bất động sản Âu Nhã Văn. Sở Sở, đến lúc nào rồi mà con còn diễn kịch? Con mau hỏi cho rõ, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tôi không hiểu ông đang nói gì. Sau này đừng gọi điện cho tôi nữa. Nếu bố mẹ tôi phát hiện ra, nhà họ Ôn chỉ càng xui xẻo hơn thôi. Alo. Kiến Hải, chuyện này là sao? Xong rồi. Tiêu rồi. Lần này hoàn toàn tiêu rồi. Con bé cúp máy rồi. Con bé còn nói đừng gọi điện cho nó nữa, đừng làm liên lụy đến nó. Trời ơi là trời. Hết đứa này đến đứa kia đều không cho tôi sống yên ổn. Đúng rồi, còn có Ôn Vãn. Ông mau gọi điện cho Ôn Vãn đi. Đúng. Gọi điện cho Ôn Vãn. Vãn Vãn, nhà mình xảy ra chuyện lớn như vậy, công ty nhà mình cũng sắp phá sản rồi. Con sẽ không khoanh tay đứng nhìn đúng không? Vãn Vãn, bố cũng là thật sự hết đường rồi. Con xem có thể nào nói lại với phó tổng này một chút, lại cho chúng ta 700 triệu. Đúng, lại cho chúng ta 700 triệu nữa là đủ dùng rồi. Lần trước con đi cầu xin phó tổng, cậu ấy sảng khoái đồng ý như vậy. Lần này chắc chắn cũng không có vấn đề gì đâu nhỉ? Đúng. Được thôi. Vãn Vãn là tốt nhất. Tôi đã nói rồi mà, Vãn Vãn sẽ không bỏ mặc chúng ta đâu, đúng không? Vãn Vãn, mẹ đây quả nhiên không uổng công yêu thương con. Nhưng trên đời này không có bữa trưa miễn phí đâu. Tôi đồng ý giúp các người. Các người cũng phải nói thật với tôi chứ. Nói thật. Con nói gì? Cái thứ này là giả, nguyên liệu là mới khai thác năm nay. Ngọc bội thật ở đâu? Con nói linh tinh gì vậy? Đây chính là cái ngọc bội năm xưa của con. Tôi không muốn nói nhảm với bà nữa. Bây giờ trước mặt bà chỉ có hai con đường. Một, không cần nói gì với tôi cả, nhìn nhà họ Ôn phá sản. Hai là nói thật với tôi. Tôi đi cầu xin Cảnh Đình đưa tiền cho các người. Được, tôi nói. Không thể nói. Nếu ông nói ra thì Sở Sở chẳng phải là đến nước này rồi. Bà còn bảo vệ nó. Nó đã coi người khác là bố mẹ rồi. Cái đồ vong ơn bội nghĩa này giữ lại nó có ích gì? Có lẽ các người có thể thương lượng lại. Đừng. Cái đó. Vãn Vãn, bố nói thật với con nhé. Ngọc bội thật bị Sở Sở lấy mất rồi. Nó không chỉ lấy mất ngọc bội đó, nó còn tìm người làm một cái bớt giống hệt cái vết bớt trên vai con, rồi đến nhà họ Âu nhận thân rồi. Các người vậy mà thật sự cứ để mặc nó làm như vậy. Vãn Vãn, bố đây cũng là nhất thời hồ đồ. Con xem, vì bố đã nói hết sự thật cho con rồi. Con hãy giúp nhà họ Ôn lần nữa đi nhé. Được thôi, các người cứ việc chờ đi. Phu nhân, phó tổng đưa phu nhân phó đến rồi. Ôn Vãn, cô ta đến làm gì? Mẹ, lần trước Ôn Vãn ở phòng nghỉ bắt nạt con chưa đủ sao? Lần này lại còn tìm đến tận nhà. Mẹ, con sợ quá. Bảo bối Vãn Vãn ngoan, ông và bố mẹ đều ở đây mà. Không phải sợ. Không nghe Vãn Vãn của tôi nói sợ sao? Sao còn chưa bảo họ đi mau đi? Mẹ, chúng ta và nhà họ Phó là thế giao nhiều năm, dù có một số hiểu lầm cũng không có lý nào lại đuổi người đi cả. Con Nhã Chi, bà bình tĩnh một chút. Tôi thấy Âu Thần nói cũng có lý. Ngoài trời nóng như vậy, còn không mau mời phó tổng và phu nhân phó vào trong đi. Vâng.
Phó tổng và phu nhân Phó, trời nóng thế này mà đến, có chuyện gì sao? Âu phu nhân, tôi đưa vợ tôi đến, tìm bố mẹ ruột của cô ấy. Phó tổng thật biết đùa. Bố mẹ ruột của cô Ôn, chẳng phải nên ở nhà họ Ôn sao? Chạy đến nhà chúng tôi tìm bố mẹ kiểu gì? Âu phu nhân, đây là kết quả xét nghiệm ADN tôi và Âu thần đã làm. Không ngại, bà xem trước đi. Mẹ, Ôn Vãn cái người này, từ nhỏ đến lớn đều thích tranh giành đồ của con. Bây giờ, ngay cả bố mẹ nó cũng muốn tranh giành. Mẹ, mau đuổi nó đi đi. Cô Ôn, trước đây ở nhà họ Ôn, cô đã tranh giành sự yêu thương của bố mẹ với Vãn Vãn của chúng tôi. Bây giờ nhà họ Ôn phá sản rồi. Sao vậy? Cặp bố mẹ đó, cô không vừa mắt nữa. Mẹ, mẹ mau nhìn đi. Trên đó hiển thị là con với Ôn Vãn. Đúng là quan hệ anh em ruột. Cái gì? Sao có thể chứ? Cái này nhất định là giả. Bà Âu, tôi làm việc trước nay quang minh chính đại. Chuyện làm giả tôi chưa từng làm. Tài liệu này bà thật sự không định xem sao? Mẹ đừng tin chúng. Ôn Vãn cô ta chỉ là một kẻ lừa đảo. Chuyện này rốt cuộc là sao vậy? Bà Âu, nếu bà nghi ngờ bản giám định này là giả, vậy bà thử nghe xem lời nói của người nhà họ Ôn. Cái ngọc bội này quả thật là giả. Ngọc bội thật đã bị Ôn Sở Sở lấy đi rồi. Nó không chỉ lấy ngọc bội của con, mà còn tìm người làm giả vết bớt, giống hệt cái vết bớt trên vai con, để đến nhà họ Ôn nhận thân rồi. Không thể nào. Sao lại thế này? Không thể nào. Bọn họ đều là lừa đảo. Bọn họ đang nói dối. Mọi người tin con đi. Con là Vãn Vãn. Vậy trên vai con, chỗ vai vợ tôi đây, vốn dĩ có một vết bớt màu đỏ. Nhưng Ôn Sở Sở để có thể thuận lợi thay thế cô ấy, đã điên cuồng tìm người dùng axit sulfuric tạt vào vợ tôi. Được lắm. Được lắm. Cái nhà họ Ôn các người đúng là điên rồi. Dám lấy chuyện này ra để tính kế chúng tôi. Người đâu? Đuổi kẻ giả mạo Ôn Sở Sở này ra ngoài cho tôi. Bố tin con đi. Con là thật. Con mới là đại tiểu thư nhà họ Ôn. Bố. Ôn Vãn, tôi sẽ không để cô yên đâu. Tôi sẽ không để cô yên đâu. Vãn Vãn, xin lỗi con. Là mẹ hồ đồ. Bao nhiêu năm nay, con gái ruột của mẹ đứng ngay trước mặt mẹ, vậy mà mẹ lại không nhận ra. Mẹ, con ngoan. Vừa nãy nhìn con ta đã thấy quen mắt. Con có phải là cô bé đã cứu ta hôm đó không? Tốt lắm. Tốt lắm. Quả không hổ danh là người của nhà họ Âu chúng ta. Ông nội, ngồi xuống đã. Con, bao nhiêu năm nay đã để con chịu khổ rồi. Mẹ. Mày làm gì vậy? Là tao giành được trước. Cô là Ôn Sở Sở của nhà họ Ôn. Tôi không phải. Đường đại tiểu thư của Ôn gia, thế mà cũng giống tôi trở thành ăn mày, nhặt rác trong đống rác để ăn. Tôi đã nói tôi không phải rồi mà. Tất cả là tại con tiện nhân Ôn Sở Sở đó. Tôi muốn lấy mạng nó. Nếu không phải Ôn Vãn, nếu không phải cô ta, Phó Cảnh Đình cũng sẽ không đuổi tôi ra khỏi nhà. Hóa ra mày cũng bị Ôn Vãn hại thành ra thế này. Mày nuốt trôi cục tức này sao? Mày muốn thế nào? Nếu không phải con tiện nhân Ôn Vãn đó,
Sao chúng ta lại biến thành cái bộ dạng bây giờ? Dựa vào đâu mà chúng ta phải nhặt rác? Còn cô ta lại sống những ngày thoải mái như vậy. Tôi muốn cho cô ta mất mạng. Chỉ khi cô ta mất mạng, tôi mới nuốt trôi được cục tức này. Dù sao tôi cũng không thể vực dậy được nữa rồi. Cô nói xem làm thế nào? Cảnh Đình, em đã nói rồi mà. Chỉ là chút chuyện nhỏ của công ty thôi. Sẽ về nhanh thôi. Đã nói để Tần giật đi là được rồi. Chuyện của bộ phận chúng em, sao lại làm phiền Tần trợ lý được chứ? Đừng dính người như thế mà. Về nhà đợi em. Được. Vậy anh về nhà đợi em về sớm nhé. Ôn Vãn, cô cũng đã sống tốt được mấy ngày rồi. Đến lúc xuống địa ngục rồi. Đến đây đi. Lần cuối cùng cho cô cơ hội nói lời trăn trối. Nhưng mà cũng sẽ không có ai nghe được đâu. Ôn Sở Sở, Cảnh Đình biết chuyện rồi, sẽ không tha cho các người đâu. Phó Cảnh Đình, e rằng đợi đến lúc anh ta biết, chúng tôi đã chạy trốn từ lâu rồi. Cô vẫn còn đang mơ sao? Còn tiện nhân, cô nói xem nếu cô sớm theo tôi, đâu đến nỗi có ngày hôm nay. Làm gì đấy? Bây giờ là lúc nào rồi? Anh đừng quên, làm chậm trễ thời gian, cả anh và tôi đều xong đời. Biết rồi. Anh muốn làm gì? Phó Cảnh Hành, Ôn Vãn, thế nào? Cách mất mạng mà chúng tôi chuẩn bị cho cô, có vừa lòng không? Phó Cảnh Hành, anh thả tôi ra đi. Tôi về cầu xin Cảnh Đình. Anh vẫn có thể về phó gia, làm nhị thiếu gia của anh. Nhưng nếu anh cứ tiếp tục theo Ôn Sở Sở, cứ dây dưa như thế này, sau này anh chỉ có thể chạy trốn khắp nơi thôi. Cô sẽ giúp tôi cầu xin. Anh còn nói nhảm với cô ta làm gì? Anh nghĩ Phó Cảnh Đình biết chuyện anh đã bắt cóc Ôn Vãn, hắn sẽ tha cho anh sao? Hành động này của Ôn Vãn, cô ta chỉ muốn anh đi chịu mất mạng thôi. Đúng là đồ vô dụng. Lời nói dối của cô ta cũng tin. Không được thì để tôi. Ôn Vãn, bỏ mạng đến nơi rồi còn muốn lừa tôi. Cô mơ đẹp đấy. Xuống 18 tầng địa ngục đi. Đừng. Đừng. Vãn Vãn. Phó tổng, ngài không thể lên đó, lửa lớn quá. Buông tôi ra, tôi phải đi cứu Vãn Vãn. Phó tổng. Vãn Vãn. Vãn Vãn. Vãn Vãn. Xin lỗi. Tần giật, đưa đến bệnh viện. Vãn Vãn, Ôn Sở Sở và Phó Cảnh Hành đều đã bị bắt rồi. Anh xin lỗi. Là anh đã không bảo vệ tốt cho em. Em tỉnh lại đánh anh mắng anh đều được. Có được không? Cầu xin em. Phó tổng, đây là kết quả kiểm tra vừa mới ra. Phu nhân đã mang thai, được 4 tuần rồi. Cái gì? Ngài không tin thì xem đi. Vãn Vãn, chúng ta có con rồi Vãn Vãn. Em nhất định phải tỉnh lại. Em nhất định phải bình an vô sự tỉnh lại. Anh còn chuẩn bị cho em một bất ngờ nữa. Tỉnh lại nhìn anh có được không? Phó tổng, anh ồn ào quá. Em tỉnh rồi Vãn Vãn. Bị anh làm ồn tỉnh giấc. Đều là lỗi của anh. Lỗi của anh. Vãn Vãn, chúng ta có con rồi, em có biết không? Em đã mang thai 4 tuần rồi. Anh vui quá. Anh không thể mất em thêm lần nữa. Em cũng vậy. Vui quá. Cảnh Đình, anh lén lút như vậy là làm gì thế?
Ông nội, bố mẹ, sao mọi người lại ở đây? Vãn Vãn, chưa thể cho em một lời cầu hôn và một đám cưới trọn vẹn là lỗi của anh. Anh nguyện dùng tất cả nỗ lực của mình để bù đắp những gì còn thiếu sót với em. Vãn Vãn, em có đồng ý gả cho anh thêm một lần nữa không? Em đồng ý. Phó Cảnh Đình, phần đời còn lại của em giao cho anh đấy. Vãn Vãn, phần đời còn lại anh nhất định dốc hết sức bảo vệ em chu toàn.